round one coming out here, and it looks like HG will be attacking first. INTZ on the defending side. WQ trying to work his way around this corner, but there is a smoke there as well, so really not going to be able to spot anyone out too easily with that. No, certainly not. And I guess INTZ will be pretty happy with picking up the CT side as well. We can see the approach here from HG is pretty typical of what they've been doing, fairly defensive, working around the map. Chào mừng quý bạn đã quay trở lại với trận đấu cuối cùng ngày hôm nay. Trận đấu chung kết giành thắng của bảng C giữa HG.Longzhu cùng với là INTZ. Lại là map bến cảng, trời ơi. Ngày hôm nay tôi mệt lắm rồi. Cổ họng thì sức cũng không còn đâu. Nhưng ngày hôm nay thì mệt như này vẫn được cắt cho CFS thì nó là một niềm vinh dự của tôi. Rất mong một quý các bạn bỏ qua cho những sai sót nếu như rằng là ngày hôm nay trong cái trận đấu này tôi bình luận có không thật sự là nhiệt cho lắm. Khởi đầu bên phía bên trước sẽ là HG.Longzhu và những người phòng thủ bom sai là INTZ. Họ đang hầu về khu bom sai B. Trận đấu này sẽ quyết định xem ai sẽ là đội sẽ có cho mình vị trí là nhất bảng C cùng với EP Model cũng như là Cybercore. Sẽ là tấn công vào B. Trong tình huống này vẫn đó là M1 có cho mình double kill của Mino và WN Nachinai cũng như một mạng của AFC. Double kill anh ta cục được vị trí của gunner của AFC và double kill, nhưng đó là 3 mạng dành cho Big One và tỷ số là 1-0 dành cho INTZ. Có thể nói là kỹ năng và skill của INTZ, những đội tuyển từ Brazil là cực thật sự là khủng khiếp. So that's very critical play, always going to be very handy if you can pick up those two early frags. Early frags really puts a lot of pressure on your opponent because it's a lot harder to come back from that scenario. First round going to the Brazilians. FP đang ở khu vực B, vẫn quyết định là không chơi ngắm luôn. Thật. Quyết định là vào mùa AK. Bên phía của INTZ và bên phía của Longzhu thì cũng không bắn ngắm. HG không bắn ngắm luôn. Như nào? Round vừa rồi thì bên phía HG chỉ có mình double kill. Có cho mình 2 mạng mà thôi. Thật sự với cái việc mà bây giờ INTZ mà thắng được cả HG thì tôi khẳng định luôn là Silver CDV và Cybercore đợt này đi CFS các thứ về. CDV ở nhà sẽ phải tập đến tầm 10 tiếng một ngày mất. JD ở Kawa và cũng như là các thành viên bên phía của phía HG tấn công vào bom sai. Họ đẩy vào. FP đang bị bắn. Haaland có mạng của Steel One. Mino hạ gục FC nhưng DD có double kill. WN 292 hạ gục DD và Mino có double kill cho mình rồi. Còn là mình Gunner. Gunner làm gì? Với tình huống 1-3 này đây. Quá khó và 1 đều dành cho HG. Setting up again now, HG.Longzhu. You can see the overview here. Thủ 2A, 1 mid và 2B. Nó khác với những gì mà chiến thuật của các đội tuyển Việt Nam hay làm. Thường là thủ 2 mid, 1A và 2B. It dissipates reasonably quickly there, and it's actually being used as cover now. DD under fire here, on onto the. Tình huống tấn công bom xa thêm một lần nữa và lúc này ra, Steel One có 1 mạng. Và tiếp đây là double kill của DD. Bây giờ thì Mino cũng đã có cho mình 2 mạng rồi, double kill và hạ gục được cả Steel One, cũng như là đó là cả Epic M1. Bây giờ là DD, Gunner và AFC và cũng như DD có mạng thứ 3 tuyệt vời. Mino bây giờ có 3 máu, chạy đầu để con sâu. Yes, I'd certainly agree with that. Mino on 3 HP only. He's going to push around. Và đó là chốt rồi bởi AFC. 2-1 dành cho INTZ. And I guess we should talk about the map bias itself. We've seen it, and traditionally is still a defensive map.
in terms of the rounds to ride. You're looking at a 7-2 scoreline is probably a pretty good result. So on for you as the defensive side, if you're able to pick up 3 to 4 rounds on the attacking side, you're going to leave yourself in a really good position for the second half. So I imagine that HG.Longzhu. Lúc này thì bên phía của ESV họ đang thủ với 1B. Một mình Gunner ở đây. Đã có flash vào, họ sẽ tấn công bom xe B. Cũng đáp trả ngay một quả flash tới từ Gunner và bây giờ tấn công bom xe B rồi. HG, but not going to be able to get too much damage across as we see WQ finding one. AFC is going to trade him out though. The bomb has already been planted, so the timer working in the favor AFC hạ gục được vị trí của HG. WQ. Bây giờ thì là di chuyển lên với Gunner. Thì AFC có thấp máu quá rồi. AFC đi móc mid thì không thành công. Chỉ đổi được một mạng mà thôi. Và bây giờ thì Haaland. Và đó là Gunner dứt điểm được Haaland. Bây giờ thì trong bom CB không có ai. Một người trong góc tù là Mino. Như vậy là NP lên bảng rồi. Double kill của Mino. Và đó là Gunner cũng như là MXM1 có cho mình một mạng. Và bây giờ là gỡ bom có kịp không? Kịp 3-1 dành cho bên phía của INTZ. Tuyệt vời. Nếu mà nói về cái việc mà sang Việt Nam không ai bắn AK hơi nhầm. Chia sẻ điều này với các bạn. Jerry, Super Jerry của Super CTV. Một ngày anh chàng ấy mới tập tới tôi đã khẳng định một ngày tập đến vài trăm, 500-600 đến 1000 cái headshot trong một ngày. Chỉ bắn AK trên headshot và trong cái trận đấu với Pacific Magta trận chung kết CFS 2000 và cách đây khoảng một tuần thì Jerry đã có cho mình những trận đấu với AK-47 là cực kỳ tuyệt vời. Có thể rằng là kỹ năng súng là một chuyện, nhưng tôi dám khẳng định quen súng nào thì chơi súng này nó sẽ hiện tốt hơn. Steel One đang ở đây, ở khu vực gần bom xe này để cover. Nhưng cũng sẽ khá là khó khi lúc này thì HG họ đã back về rồi. Ngày hôm nay tôi cảm nhận rằng là khoảng cách giữa các đội tuyển trong mùa giải năm nay đã là thu ngắn lại rồi. Nhưng đội tuyển đánh giá lại yếu, đều là rất thi đấu cực kỳ tốt. Bây giờ thì đó là FC ép ra là Phô đâm quá sâu nhưng về là không kịp. Ở bây giờ thì quả flash được quăng vào bởi MXM1. Ở bây giờ thì anh ta đã chống trả trên đầu, đó là 3 đánh bom, 3 người trong hầm, một người đặt bom, một người trong góc tù, 2 để vào luôn, chơi luôn tới Gunner. Và bây giờ thì đó là 2 mạng dành cho INTZ cũng như là một mạng của Haaland. Và bây giờ là 3 đấu 3. Có thể thấy rằng là Mino đẩy vào. Mino không được rồi. Vẫn đó double kill của WN ở trên này. Tỷ số rút ngắn xuống còn là 2-3 dành cho HG. Great play there from WN99 finishing it off there. Really strong triple kill and a really good sight hold as well. Using the teamwork there, you could see the perspective we were in. Giạt bom A bắn luôn tới cho WN. Nhà trên này. Một mạng của Steel One. Sấy là tốt. Thì lượng máu của Steel One bây còn quá thấp. Và DD cũng vậy. Một mạng của WN nhà trên này. Now you'd have to say the favor probably lying with HG as they're going to sort of split the defense up a little bit with that frag. Yeah, 4v4 obviously in this scenario you can only have really on a map like this you still want to put 2 in mid because the rotate time's quick. It puts a lot of pressure on your single site holders there. In which case Gunners at B bomb site and I think DD's still playing that A bomb site. Been pretty effective there thus far, but he's going to have a lot. Tình bây giờ là 4 đấu 4. Khoảng cách là một round dành cho INTZ. Mino đã đẩy lên và hạ gục được AFC rồi. Một quả flash ném lỗi. Đấy, cứ tưởng là mình ném còn trượt thôi, hóa ra là mấy ông này cũng ném cũng trượt. DD hạ gục được vị trí Haaland. Đây còn double kill, tuyệt vời. Gunner hạ gục được WN Nachina và bây giờ còn là Mino. Mino 1 đấu 2.
He's on 9. He's got a 2 versus 1, 55 seconds, and he does not have the C4. Và đó là đi lên chốt. Đập tay kiểu ui, cùn thế. Đập trái đập phải, đập không cần nhìn, đập thẳng vào mặt đồng đội cũng đập luôn. 4-2 dành cho INTZ. Đó là DD. Yeah, they really want to limit this. They don't want HG to get any more frags from this stage. That 7-2 scoreline that we spoke about earlier is really what they're going to be gunning for from this one. They lose one more round, it's going to be a much harder task on the attacking side in the second half for them. Yeah, it certainly is, but let's see. Have a look at what the option here for HG.Longzhu is, as we see Haaland attempting to do the little jump up onto the box as well. I think he's trying to do it without any... Khoảng cách ở đây là 2 round rồi. Và đến 9 cơ, bây giờ là 6, còn khoảng 3 round nữa. Thì Still One tiếp tục là thủ ở vị trí này. Ở bên phía của HG thì họ đã đang hold ở khu vực long, khu vực mid, xin lỗi các bạn. Ô, lên rồi B rồi. 4 người là rồi B, 1 người ở khu mid. Sẽ là một tình huống tấn công vào bom side B. Thêm một lần nữa. Rồi đây một tình huống bom khói à? Không biết là bom gì để quăng vào. Nếu như bom mù thì đúng là ngu quá. Tại sao ném bom mù vào tình huống vừa rồi? Nhưng tôi nghĩ rằng đó là một tình huống ném bom khói. Và bây giờ thì là Haren đang ở mid. Lúc nãy thì chúng ta sẽ Haren ra đúng MX1. Chúng ta là xem trận đấu giữa Carbon cùng với là EP Modern tại cửa mid này thì đục là khủng khiếp. Từ Engine. Xong rồi cả Brando. They're still trying to decide whether they definitely want to go to this B side or not. They're hoping for a fake there. They're going back towards the B side here. The C4 is a little bit late, but flat bao, double kill anh ta cùng với FC nhưng Gunner và anh ta Gunner là sự thoát thành công. Trước đó là hàng mạng WN 92 bom được thành công tại B và một tình huống bây giờ là 3 đấu 3 sẽ làm tình huống cứu bom như nào khi bom được thành công tại B rồi. DD có mặt của NB, một tình huống mà lộ sang tổ đúng một vòng. Nhảy hip hop tới TNP, một người đã tạo tiền đề cho tình huống nhảy hip hop đó là DD đẩy vào, đó là tiếp tục là DD. Bây giờ thì Haaland lên bảng, đào bị kill, một mình cần cả thế giới rồi. Và đó là DD, tuyệt vời, 13 frag, tuyệt vời. 5-2 dành cho INTZ. Bắn thế này thì chết. But they pick up their 5th round, leading 5-2 against HG.Longzhu, and of course, INTZ being the underdogs here, they're going to be happy with their start. And yeah, great. Right now, NP is changing things up for HG. They want to get another round at least on the board here, potentially 2 if they could. It would be really handy. And NP, the order for HG, making the decision, has decided, in fact, to pick up the sniper again. Yeah, I'm surprised that it's actually taken him this long to pick it up because he was making quite a good use of it in his previous game. So yeah, you know, and that was a lot of a pre-match prediction. Was sort of based on the fact that he has been using that sniper. He's gotten rid of it again. Now he's using a rifle. So Một round nữa, 2 round nữa thì trận đấu này có thể là lượt thi đấu này sẽ kết thúc. HG mà thua thì đúng là RIP Pacific Magta rồi. Obviously they have a different idea of the game than I do, and they've played it a little more than you. They have. Yeah, that's true. Certainly true. AFC and Gunners again on this B side. Mino's trying to sneak out across to the box. Gets spotted. Một tình huống ném flash khá tốt tới từ bên phía của INTZ, đặc biệt là vị trí của MN1. AFC đang ở đây rồi. À không, đó là Gunner. Thủ 3B mà. À không, 2B thôi. Mò này. Mò. À không được. Đi lên bảng rồi. Thành ra cả chúng ta ngày hôm nay bị hạ gục. Tức là 4-4, lượng máu của MP và Mino là bằng một nửa thôi. Cộng lại cũng chỉ bằng được một thành viên ở bên phía INTZ. Double kill của Still One. MX1 hay double kill. Còn ở mình Mino. Nát rồi. Sợ chưa? Tôi có thể gọi đây là gì? AK bắn theo bắn AK theo kiểu thiên biến văn hóa kiểu Ronaldinho. 6-2 dành cho INTZ. Nhưng đây là phòng thủ thôi. Cùng đợi xem.
he's just looking for a pick at the start of the round potentially. Map bến cảng là một cái map mà chẳng nói trước điều gì cả. And that's it. Chúng ta vừa xem Hayden này, EP Modern này. À không, Carbon chứ. Thắng ở lượt phòng thủ trước. À không, thật ra thì Hayden thì thắng ở lượt tấn công trước. Nhưng mà sau đổi bên thì vẫn là bị bật ngược lại. À đâu, Hayden cũng thắng phòng thủ trước. À đâu, họ thắng tấn công trước, nhầm. Đúng rồi. Hâu vào B với 4 người. Chơi toàn RIS, nhân vật sở trường của tôi. At this point at least, heading towards the B bomb site, they had good success getting into the site on a few occasions, but haven't always been able to hold it out there. Yeah, so Gunners once again holding in his favorite position there. AFC muốn đẩy ra cục này. Về. Rất đánh đá tới từ Mino và anh ta đuổi ra vị trí của AFC về. AFC còn cho mình 20 mấy máu thôi. HG looking okay in this round, but again, they're still sort of doing the same thing, and it hasn't been working out too well for them. So, you know, they need to change something up, but it's too late now. I guess this is the last round of this half. Yep, it certainly is. But they've done this strategy as well. Em biết em làm gì mà còn chút máu cái kia. Last round rồi, round cuối cùng rồi. NP's coming around to the B bomb site with only 40 seconds left on the clock. It's definitely di chuyển vào mid, MXM1 ở đây, lượng máu là thấp. MXM1 surely gonna be the one to sort of trade the first fire here, but he hasn't got that much HP, so this could be an easy frag for Harlan. Mò lên! MXM1 sẽ điểm được Harlan. The spray through the wall, not going to land there for WQ. So an early, or not an early, but a late, I guess, start at this round for INTZ is going to put them Bom được thiết thành công tại B rồi. Dade di chuyển vào. Nhìn double kill đã dạy cho Dade biết thế nào gọi là headshot AK. Đó, 2 mạng, 1 viên AK mặt thẳng mặt của FC. Gunner đẩy vào. Làm sao? Double kill của NP và những vũ công Samba nằm xuống. 3-6 không sao cả. Nó lại giống với cái việc mà Carbon cả Modern rồi. Lượt thiểu thứ 2 sẽ được chuẩn bị bắt đầu ngay bây giờ thôi. The Brazilians, INTZ, they look okay. I guess it's a case of it. This is a bit neutral, really, for both teams. Not too happy, not too unhappy about this. I guess it's kind of just where we expected things to be, really. Yeah. Now it's going to be up to HG.Longzhu on that defensive side. One of the things that we did see from them in their defensive. Nào cùng xem các vũ công Samba họ sẽ rớt bom xa như nào, tấn công bom xa như nào đây. Is that they were fairly stagnant a lot of the time, but then they used that A connect on the CT side and got into that area, which was a really interesting play and it actually worked out very well for that team. AFC did get a bit of a peek in towards that B bomb site, didn't spot anyone out though, so has fallen back just a little bit, and now mid control is relatively okay actually here for INTZ, and I think they're probably setting up here for an A take just from looking at their positions. Plenty of time left, of course, 1 minute 30 on the clock, so and with the rotation being across this map being pretty vẫn là tiếp tục hâu. Samba tầm này hâu rồi. Không có rớt kiểu mạnh mẽ nữa rồi. Đối thủ của họ không phải là Nam Mỹ mà đó là Trung Quốc. Trung Quốc thì nó gần Hà Nội, mà Hà Nội thì nó không gọi được đâu. Và bây giờ để di chuyển vào. Và đó là FC hạ gục được W99, double kill của FC. Still one còn lại trong hạ gục được Mino, còn lại 2 người bên phía của HG. Let's see, double Q pushing through the smoke here. Not necessarily a recommended choice, but 25 giây nữa bò vào, chết là chắc rồi. Bắn tới TNT. 7-3 dành cho NTZ. Chiến thắng đang đến rất gần với họ rồi. Đánh từ từ thôi cũng được.
crucial in that first round to get a little bit of momentum rolling into the second half here. But they've got a lot of work ahead of them still. Even though they're up, they're on this much harder side, the attacking side on this map port. And again, it looks like they want to sort of get into these more forward positions earlier on and then just trying to use them to surprise HG.Longzhu. Một tình huống thủ chồng nhau trên khu vực bom site B. Bàn này nó là cũ rồi. Yeah, I mean, I sort of still back the Chinese team to be able to come back into this one. I think we've seen the Chinese team pull off some pretty crazy stuff, so you think this will be one of those occasions? Could be. Anyway, AFC Automino. Thật đấy. That's going to make things a little bit more difficult here for HG, as we do start to see INTZ start to make some movements towards the B bomb site, but really not committing to anything at this stage. Đẩy vào. Mino, không AFC. AFC có mà. Nhưng mà tình huống là 1-2. Haaland chết là chắc tôi là ột thật. Haaland though coming up pretty big there with a headshot on DD. He's still playing with gunners as well. There's another rotation through WQ picking up gunners there as well. And now we're back into scenario where it's 3 versus 2 in of the defending team. Lần đầu tiên thì có ngắm. Đó là MXM1. Yeah, well, they've made the right decision though. They're heading towards the A bomb site, which has only got NP defending it there. So we'll see if MXM1 can grab and pick with this sniper rifle because of this long sight line. But NP seems like he's sort of rotating off the site just a little bit, watching a different angle. And well, at the end of the day, I guess it's the wrong angle because that's not where the guys from INTZ are coming. There's only 30 seconds left here though, and we do see HG starting to rotate a player across towards the mid area of the map as well. This is going to make it very difficult now for INTZ to get in. WQ spotting all the way up here, but actually falling back down the ramp just at the wrong time. Di chuyển rất khéo. INTZ to get up onto the bomb site. Bom được tiếp thành công tại A rồi. Đẩy về nổ tên này, không nghĩ rằng là sẽ có ngắm, xem ông ngắm hay ngắm như nào đây. Hasn't gone down just yet. The first frag of this has to go to INTZ. Thế là không kém móc luôn mà. Ui! What the hell? Đừng coi thường sniper nha. 17 giây, cò quay đi. Cò con quay. Cò con quay. 10 giây. Gỡ bom. Không kịp. Không kịp. Không thể kịp được. Và vẫn kịp. 47 dành cho SG. Kinh khủng. The numbers slowly ticking up for the defensive side on this half. Yeah. And look, interestingly, Phải thật. opting for the retake there on that site late in the round. I would have Ngày hôm nay cái nhìn của tôi về đội tuyển INTZ này, INTZ này đã thay đổi hoàn toàn. How it played out. AFC doing a lot of work early, but not really getting the reward for it in the end. Double sniper set up here for INTZ, changing things up just a little bit. So I would probably expect to see them push more towards the A bomb site side. I think it seems more like a sniper. Di chuyển vào, Haaland có mạng AFC rồi. It is going to be Haaland though to find the ăn quen nhớ mùi ăn mãi. Both snipers still in play here for INTZ. Ăn lắm vào này. Trời ơi, lúc thì không bắn ngắm, bây giờ bắn tận 2 ngắm làm cái gì? Not going to spot anyone out. Now INTZ in a very difficult position. 3 versus 5. Having to take a bomb site is never going to be easy. Yeah, that's certainly true there. And DD's on half health as well. Full HP, all players for the defensive side. Haaland's picking up. Haaland. Ôi, clear. Làm được anh ơi. Clear. He's gone ham. Mà thôi Gunner chết đi, không cho clear Gunner ơi. Gunners has been spotted out. Are they going to let him get MP it? kiểu lạnh lùng. Really, that round off the back of Haaland's 4K was just magic. Yeah, it was. Really great play in mid there, playing the angles nicely as well. You can see how well prepared and well experienced these players are. Hôm nay mình cứ cắt thế thôi, tuyệt vời, không sợ đâu. Mai có Vic Noob rồi. That's pulled it back 7-5 now in favor. INTZ though, picking up an early crucial MXM1 hầu được Haaland. Sniper rifle from MXM1. Mà thật ra thì SG đã từng sang Brazil bắn thôi mà, mới sang cái đây một tuần cho bao nhiêu. Not too keen to push that one. ETZ thì cũng phải hiểu cách bắn của SG rồi. DD is here in the mid area as well. AFC looks like they're opting to go back towards the B side. Gunners is there as well. So we've got 3 heading towards there with the C4 at the moment. Not really committing just yet though. Fairly tentative at this point. They're still pretty defensive.
across the map when it comes to sorts of territory as well. So they're not utilizing that A connector from mid either. Yeah, now interesting to see what INTZ will do with this player advantage. Whether or not they just had to go to the A or the B bomb site is really the main question, I think, on everyone's lips. And at the moment, it seems like they're heading towards that B bomb site. And it's a good read from HD as well, because they have, well, Mino in the B. Như vậy là ETZ hậu B. Another player to clear a spy for the quick rotation. So he's going to be able to provide support pretty quickly here as soon as this contact play has been made. Đánh B, đánh B, đánh B. FP có mạng, Mino có mạng, Gunner đổi mạng của Mino. Thì bây giờ là 3 đối 3, cơ hội là vẫn còn cho bên phía ETZ. Thời gian trở lại 55 giây. Bình luận theo kiểu phong cách bóng đá. Và bây giờ thì Gunner đang ở trong khu vực bom CB cùng với anh đồng đội của anh ta là Steel One. Và cũng như là M1, bom được thiết lập rồi. 30 giây. Và bây giờ M1 đẩy về hầm B. Thì có check cao hay không? Ở đây không check à? Một mạng gieo double kill. Double kill. Dành cho double kill. Và bây giờ là triple kill có đến hay không? Không. Và đó là có double triple kill không chính thức. Cũng như là 6-7 dành cho bên phía của HG. And I guess the hidden message in there as well was the fact that WQ didn't peek out until một round rồi, một round nữa là gỡ hòa rồi. Những vũ công Samba ngày hôm nay họ đang bị chững lại. Có thể thấy rằng là với việc mà bắn ngắm như này là không thực sự là hay. Samba hay là Brazil là phải có cái lối chơi tấn công nó phải là hoa mỹ, đá bóng lối đánh nó phải đẹp mắt. Lối hâu như này là không sự là hay. Họ đang hơi tù. Tôi nói rồi, bắt bến cảng khó nói lắm. Favors the defenders, so I guess not a huge surprise to see this sort of a scoreline developing. But really, for me, I think the real surprising factor in this game is that we haven't seen NP sniping at all. Yeah, that's a really good point, and INTZ opting for the double sniper role again here. So it gives them a little bit less flexibility. It makes them a little less mobile, and potentially HD is just thinking, well, we haven't needed to pull out the sniper on the defensive side at all, so we're not going to until we need to do something to make it work a little better. So once again, playing down the timer a little bit. This has, I guess, been the standard play of the tournament, really. It's the current meta for double kill ở mid này. Một round. Cha dỗ Brazil. Cha dỗ Samba. Và bây giờ sẽ là tấn công vào khu bom side B. 1 phút tam chuyển đỏ đánh thôi. Flash các kiểu quăng vào chơi luôn không? Khô máu rồi. Đẩy vào và bắn. Một mạng gieo đi đây. Đây lên tiếng Thánh A cào tôi đây rồi. Đó là vị trí Mino. Epic M1 có một mạng với cầu LPM của mình. MP học được Steel One. Tiếp đến nó là HD. Và bây giờ thì còn lại Dade cùng Gunner. Còn Dade thì còn tất cả. Nhưng mà Dade 1 đối 1 Dade không biết có móc. 30 giây chạy ra ga được. Chạy được. Chạy. Không chạy. Fake. Cũng tinh tế đấy. He should just leg it to the A bomb side right here, DD, and I think that's exactly what he's trying to do. No, he's going to try and plan it. Đánh lừa vị trí của Aden sang bom xe A. Đặt bom, lại đặt ở B. Hơi lộ rồi. Đứng rất phô ở đây. Không nhìn là chết này. Chết là chắc này. Và bây giờ Dade. Dade nằm xuống 7 đều. Tôi đánh giá cao sự hư cấu của Dade. Trời ơi. Scoreboard has been equalized. 7 apiece now. And HG will be looking to continue this momentum they've built up. They're forming quite a formidable defense here on the defending. Kịch bản nó là giống nhau quá. 6-3, 2 trận Sabercore. Xong rồi thêm với cả cái trận Modern Carbon. Và bây giờ thì thêm với cái trận INTZ này. Khổ quá, thay đổi tí đi. Diễn mãi một bài mà không thấy chán à. Mai có bài báo đăng của bài ETZ, Carbon, rồi cả là Hayden rủ nhau diễn chung một kịch bản để cho giải đấu thêm phần kịch tính hay chăng? Flash vào. Mino, một mạng của Mino rồi.
Bây giờ thì cái WN Nachina đang ở đây. Anh ta gọi đội tới rồi. Di chuyển ra với AFC. AFC cũng biến thành gà rán KFC rồi. Một tình huống mà dứt điểm tốt. Bây giờ C1 có một mạng. C1 lên bảng. Và MX1 nằm xuống. 9-7 rồi thì phải. À đâu, 8-7 thôi. 8-7 dành cho HG. Đánh ai cái xem nào. Still one. Vừa rồi bay qua cái cửa và anh ta còn cho mình một nửa lượng máu. The B execute hasn't worked out for them. Now going for the A bomb site, trying something different there. Yeah. NP has spotted them out, so he's going to be able to call this and get the rotation across from his team. But INTZ now, knowing that, I guess they're going to fall back here and now rotate across to see what they can do. But it really hasn't baited too much of a rotate from HG. But AFC starting us off there onto Haaland is going to make things just a little bit easier here for INTZ. But I think it's still going to be relatively difficult to take these sites. I would certainly agree with that statement. Looks like they're heading back towards this B side again. I would like to see them fake at B and then hit A right now. I think you could get a rotate out of the defensive team HG here on a B fake, going back to A and secure a reasonably easy plan. But it's not to be, it's going to be... Tấn công bom B rồi, đánh B một lần nữa, chỉ B thôi à. Trời ơi, bao nhiêu đường mà tại sao cứ chỉ vào B thôi. Lây quá. Liệu có được hay không? Cây, Mino, 2 mạng rồi, 3 mạng không đến. Nhưng đó là 2 mạng của WN 99. AFC thì cũngเป็นKFC cả mà thôi. Yeah, really great frags there on the defense, just getting a couple of headshots in there nicely. 9-7 rồi, một round nữa. Đánh A đi là thắng, đánh B cơ. One of the, well, not to take home, but to be one of the number 1 seeds for tomorrow's tournament stage. And they're going to be very happy with that. 9-7. We're going to have to see something different here. There's no sniper on either team. But for INTZ, WN99 has taken quite a bit of damage at this point early on. Cái sai lầm duy nhất của INTZ là gì? Đánh bom B không ném bom. Họ không hề có flash quăng ra. Họ thích chơi kiểu bất ngờ ập vào. Thì những điều đó đang là con dao hai lưỡi, khiến họ thua liên tiếp tới tận là 6 round đấu liền. Gunner hạ gục được Haaland rồi. At this point in time, it looks like INTZ are in a reasonable position to be able to close this round out. Though, having said that, WQ is going to grab one. NP hạ gục được 1. À không, đó là mạng quần. The Bird vâng, như vậy là nát rồi. GG, quỳ. INTZ quỳ xuống. Gọi là Gunner. Và đó là WN 99 chốt. 17 dành cho HG. Một chiến thắng có thể là gọi là hơi vất vả một chút. Nhưng họ vẫn là đội nhất bảng. Và như vậy là 3 cái tên nhất bảng của chúng ta ngày hôm nay đã được sướng lên rồi. IP Modern, bảng A. Bảng B đó là Cybercore, 5 chàng trai chúng ta. Bảng C vừa xong đó là HG.Longzhu. Và bây giờ chúng ta phải chờ đợi vào ngày mai. Và như vậy là buổi tường thuật trực tiếp giải đấu Crossfire Star Grand Final 2015 được tổ chức tại Quảng Châu, Trung Quốc, được thực hiện bởi ESV TV đã kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào 10 giờ sáng mai trên kênh 6 của ESV TV nhé. Xin chào. About what we were expecting, really. A little closer, yeah. Which was nice to see. So, HG just walking over to the INTZ booth for the handshakes. Thật ra thì độ bắn rất được. Bit of a hug there as well. Nice to see. It's not all over just yet for INTZ though. They've still got an opportunity to come back into the tournament. So I guess they'll be feeling a little bit disappointed, but they know they're not down and out. You are correct indeed.
probably see HG saluting the crowd once again. Started to see a few people disappearing from the crowd, getting a bit late now tonight, but these players are still getting a lot of support from the remaining crowd here. Yeah, certainly it's been quite a long day thus far, but certainly an action-packed one. Been very entertaining, that is for sure. So I guess what we can tell you, HG.Longzhu coming through that winners bracket final again, taking that first seed going into the tournament stage tomorrow, and we will have the draw coming up later, I believe, as well. And hopefully soon we'll have a little bit of information for you on the other match, other winners bracket final. Yeah, just to, I guess,